Xin chào các bạn. Có những cộng đồng sống giữa núi rừng Việt Nam, nhưng dấu chân họ không chỉ in sâu trên những triển ruộng bậc thang mà còn len lỏi vào từng trang sử của một vùng. Trong đó có sự xuất hiện của người Nùng, những người sống lặng lẽ qua từng lớp sương mù vùng biên giới Việt Trung. Lịch sử của họ trải dài từ những cuộc thiên di đầy biến động ở phương Bắc, ghi dấu ấn của mình lên từng triều đại, những cuộc chiến tranh cho đến quá trình giao thương nhộn nhịp qua bao thế kỷ để hòa nhập và định hình bản sắc trên đất Việt. Vậy người Nùng đến từ đâu? Các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu ngay bây giờ nha! Người Nùng là ai? Tên gọi Nùng được cho là xuất phát từ họ Nùng, một gia tộc hùng mạnh ở biên giới Việt Trung, với các nhân vật nổi bật như cha con Nùng Tuần Phúc, Nùng Chí Cao. Còn về nguồn gốc thì người Nùng, người Tây ở Việt Nam và người Choang ở Trung Quốc có chung tổ tiên là người Rau. Đây là cộng đồng thuộc nhóm ngôn ngữ Thái Trung Tâm, một phần của ngữ hệ Thái Ca Đai rộng lớn hơn. Do sự phân chia biên giới giữa hai quốc gia, địa hình đồi núi phức tạp và quá trình tiếp xúc với các nền văn hóa khác mà từ đó hình thành nên những dân tộc khác nhau. Dù vậy, tiếng Nùng vẫn rất gần gũi với tiếng Tây và tiếng Choang với hệ thống âm thanh và từ vựng chung phản ánh một cội nguồn thống nhất. Họ cũng chia sẻ nhiều điểm tương đồng về văn hóa, phong tục và tín ngưỡng như là hát then, hát sạp hay thờ cúng tổ tiên. Đặc biệt tại Trung Quốc thì người Nùng và người Tây được xếp vào nhóm dân tộc Choang chứ không phân loại riêng nên không có số liệu cụ thể. Hiện cộng đồng người Choang tập trung đông nhất tại Quảng Tây cũng như phân bổ ở các tỉnh xung quanh Quảng Đông, Hồ Nam, Quý Châu và Vân Nam. Theo các nguồn sử liệu, sự phân biệt giữa các cộng đồng người Rau, giữa Choang và Tây, Nùng chỉ dần hình thành từ sau thế kỷ thứ 10 khi nhà Đường sụp đổ và Tĩnh Hải Quân giành độc lập. Sau đó Đại Tống và Đại Cổ Việt lần lượt được thành lập. Và lúc này, 4 gia tộc người Rau là Hoàng, Chu, Vi, Nùng đã kiểm soát khu vực biên giới và họ thường xuyên tranh chấp lãnh thổ với nhau, trong đó họ Nùng là thế lực mạnh nhất. Đến năm 1038, Nùng Tuần Phúc cầm đầu một cuộc nổi dậy ở vùng biên cương Đại Cổ Việt, chống lại triều đình nhà Lý và thành lập nước Trường Sinh, nhưng nhanh chóng bị thất bại chỉ trong vòng 3 tháng. Đến năm 1041, con trai Nùng Tuần Phúc là Nùng Chí Cao cũng nổi dậy sớm nhưng bị bắt. Sau khi được triều đình nhà Lý tha mạng, ông quyết định chuyển hướng sang phương Bắc, chiếm lĩnh lãnh thổ nhà Tống và thành lập nước Đại Lịch. Vua Tống Nhân Tông phải sai danh tướng Địch Thanh mới giành được chiến thắng. Dù thất bại, nhưng câu chuyện về Nùng Chí Cao vẫn được lưu truyền qua các bài hát dân gian và lễ hội như một biểu tượng của tinh thần bất khuất, đồng thời khẳng định nguồn gốc chung của dân tộc Rau, tức là Tày, Nùng, Choang. Về quá trình di cư cụ thể đến Việt Nam, thì phần lớn người Nùng ngày nay là hậu duệ của những đợt di cư từ Trung Quốc, cách đây khoảng 200 cho đến 300 năm, chủ yếu từ thế kỷ 18 đến 19. Các nguồn lịch sử ghi nhận rằng, do áp lực từ chiến tranh, thuế má nặng nề và mất mùa ở Quảng Tây, nên nhiều gia đình người Choang đã vượt biên sang các vùng Cao Bằng, Lạng Sơn, những khu vực có địa hình tương đồng và đã có một cộng đồng Tày sinh sống từ lâu. Họ mang theo ngôn ngữ, trang phục và kỹ thuật canh tác, hòa quyện với cư dân bản địa để hình thành một cộng đồng Nùng hiện đại. Một số nhánh nhỏ hơn, như Nùng Phù ở Yên Bái, có nguồn gốc từ người Kinh di cư lên núi và hòa nhập văn hóa, dẫn đến sự biến đổi âm sắc ngôn ngữ. Còn Nùng Vẻn ở Cao Bằng lại tự nhận xuất thân từ Trung Quốc xa xưa hơn, với các truyền thuyết kể về hành trình vượt sông suối để tìm đất lành, dù thời gian chính xác vẫn còn là ẩn số lịch sử. Đáng chú ý là những cuộc di cư của người Kinh không phải riêng lẻ mà thường theo các dòng họ như là họ Giáp và Thân từ Quế Võ, Bắc Ninh, chuyển đến Ải Chi Lăng ở Lạng Sơn, hay họ Nguyễn Công và Nguyễn Khắc từ Nghệ An, chuyển tới vùng Thất Khê ở Lạng Sơn. Bên cạnh đó, nguồn gốc của người Nùng ở Việt Nam còn thể hiện qua bằng chứng văn hóa và kinh tế. Họ sống chủ yếu bằng nông nghiệp, trồng lúa nước ở khe dọc và lúa cạn trên đồi với các kỹ thuật được truyền lại từ tổ tiên người Rau. Họ vừa có thể duy trì tập quán canh tác nông nghiệp, vừa tham gia vào mạng lưới giao thương xuyên biên giới, trao đổi hàng hóa như là gạo, ngô, thổ cẩm, ngựa và trâu. Nhiều cộng đồng Nùng ở Lạng Sơn, Cao Bằng từ đó trở thành cầu nối thương mại giữa Việt Nam và Trung Quốc. Ngay trong cả bối cảnh hiện đại, khi người Nùng tham gia vào kinh tế biên giới, họ vẫn giữ gìn bản sắc, góp phần vào sự đa dạng văn hóa Việt Nam. Sự hòa nhập của họ không diễn ra theo kiểu đồng hóa hoàn toàn, mà là quá trình song hành, vừa gìn giữ phong tục, vừa tiếp nhận yếu tố văn hóa Việt và các dân tộc khác ở vùng núi. Địa bàn cư trú. Khi nhìn vào bản đồ cư trú, có thể thấy địa bàn của người Nùng trải dài thành một dải liên tục dọc biên giới Việt Trung. Nó không chỉ là không gian sinh sống mà còn là vùng giao thoa văn hóa, nơi ngôn ngữ, ẩm thực,
trang phục và tín ngưỡng của họ đều mang dấu vết vừa của Việt Nam vừa của Quảng Tây. Đây cũng là vùng mà các hoạt động qua lại xuyên biên giới diễn ra tự nhiên suốt nhiều thế kỷ trước khi biên giới quốc gia được quản lý chặt chẽ như ngày nay. Cụ thể, nhiều nhà dân tộc học đã chỉ ra rằng người Nùng thường sống ở vùng cao vì đây là khoảng cao độ lý tưởng với khí hậu không quá lạnh vào mùa đông, đủ mát vào mùa hè, lại ít chịu ảnh hưởng của lũ lụt so với vùng thấp. Các bản của họ thường bám vào sườn núi hoặc là thung lũng ven suối, nhà cửa dựng thành hàng dọc theo đường đi hoặc là triển đất cao. Mô hình này vừa thuận tiện sinh hoạt, vừa an toàn trước thiên tai. Theo dữ liệu của điều tra dân số năm 2019, có hơn 1.083.000 người Nùng ở Việt Nam. Họ tập trung chủ yếu ở các tỉnh phía Đông Bắc Bắc Bộ như là Lạng Sơn với 335.000 người và Cao Bằng là 158.000 người. Ngoài ra, một bộ phận người Nùng cũng sống ở Bắc Ninh. Từ sau những năm 2000, do quá trình di cư để phát triển kinh tế và giao thoa văn hóa, thì người Nùng bắt đầu phân bố rộng hơn ở nhiều tỉnh khác, đặc biệt là khu vực phía Bắc và Tây Nguyên. Ví dụ như ở Gia Lai hiện có khoảng 12.400 người Nùng sinh sống. Cao Bằng và Lạng Sơn gần như trở thành thủ phủ của người Nùng, không chỉ vì số lượng đông nhất mà còn bởi đây là những vùng đầu tiên họ đặt chân tới khi di cư sang Việt Nam. Vị trí này có một ưu thế chiến lược, vừa giáp Trung Quốc qua những cửa khẩu tự nhiên và đường mòn truyền thống, vừa nằm sâu trong vùng núi hiểm trở, dễ phòng thủ và khó bị can thiệp từ bên ngoài. Trong đó Cao Bằng được bao quanh bởi núi cao, có nhiều thung lũng hẹp và con sông bằng chảy qua. Người Nùng ở đây sinh sống rải rác dọc các thung lũng, ven sông suối, nơi đất đai đủ màu mỡ để trồng lúa nước nhưng cũng đủ độ dốc để làm ruộng bậc thang. Địa hình khép kín tạo ra một không gian cộng đồng ổn định, nơi họ vừa duy trì được phong tục tập quán, vừa tránh được những đợt xung đột trực tiếp từ bên ngoài. Ngược lại, Lạng Sơn là vùng biên mậu, trở thành điểm giao thương nhộn nhịp từ hàng trăm năm trước. Người Nùng tại đây không chỉ làm nông mà còn tham gia mạnh vào các hoạt động buôn bán qua biên giới, trao đổi hàng hóa, từ nông sản và gia súc cho đến vải vóc, thổ cẩm. Vị trí này giúp cộng đồng Nùng duy trì mối liên hệ mật thiết với quê gốc bên kia biên giới, đồng thời trở thành cầu nối kinh tế, văn hóa giữa Việt Nam và Trung Quốc. Chính yếu tố giao thương ấy khiến cho người Nùng ở Lạng Sơn cởi mở hơn, dễ tiếp nhận các ảnh hưởng mới nhưng vẫn giữ được nền tảng văn hóa riêng. Bên cạnh các tỉnh biên giới sát Trung Quốc, người Nùng còn có mặt ở Tây Nguyên. Sự có mặt này phần lớn xuất phát từ quá trình di cư tự nhiên khi dân số tăng và những biến động lịch sử khiến cho họ phải rời vùng biên để tìm nơi an cư mới. Tại đây, họ thường chọn các thung lũng và vùng chân núi thấp, gần nguồn nước, đất canh tác tốt, vừa thuận lợi cho sản xuất nông nghiệp, vừa dễ kết nối với các cộng đồng lân cận như là Tày và Dao. Địa bàn cư trú cũng có phần định hình bản sắc của người Nùng. Vì sống ở vùng núi đá vôi và đất đỏ ba gian nên họ phát triển những kỹ thuật canh tác đặc thù, chọn giống cây trồng phù hợp, từ đó hình thành nên những món ăn cũng như tập quán sản xuất mang đậm dấu ấn vùng cao. Bên cạnh đó, không gian núi rừng cũng nuôi dưỡng các lễ hội gắn với mùa vụ, tín ngưỡng thờ thần núi và thần sông. Ngay cả kiến trúc nhà sàn cũng thấp hơn và vững chắc hơn so với nhiều dân tộc khác. Nếu so với một số dân tộc thiểu số khác thì người Nùng có xu hướng giữ địa bàn ổn định hơn khi mà họ ít di cư ra ngoài vùng truyền thống. Điều này không chỉ gắn bó với văn hóa mà vì vùng đất họ đang ở đã có một hệ thống sinh kế hoàn chỉnh. Sự ổn định ấy giúp cho người Nùng củng cố cộng đồng, duy trì bản sắc và tạo ra một sức bền văn hóa trong bối cảnh hiện đại hóa lan nhanh. Ngôn ngữ và chữ viết. Người Nùng tập trung ở Đông Bắc Việt Nam và tiếng Nùng cùng với tiếng Tây cũng như tiếng Choang đều thuộc nhóm Thái Trung Tâm, một nhánh lớn trong ngữ hệ Thái Ca Đai, cùng họ với các ngôn ngữ ở Trung Quốc, Việt Nam, Lào, Campuchia, Thái Lan, Myanmar và Ấn Độ. Tiếng Nùng ở Việt Nam có nhiều phương ngữ, phản ánh rõ nguồn gốc và lộ trình di cư của từng nhóm. Chẳng hạn như Nùng An, Nùng Cháo, Nùng Phán Sling hay là Nùng Lòi, vân vân. Mỗi nhóm lại có một đặc trưng phát âm và vốn từ khác nhau nhưng vẫn cùng chia sẻ một nền tảng ngữ âm, ngữ pháp cơ bản để khi gặp nhau thì họ vẫn có thể hiểu được phần lớn. Điều đáng nói là dù gần gũi với tiếng Tây nhưng người Nùng vẫn coi đó là bản sắc riêng chứ không hòa lẫn. Giữa hai ngôn ngữ có nhiều điểm tương đồng đến mức người ngoài khó phân biệt nhưng người trong cộng đồng thì nhận ra sự khác biệt ở cách dùng từ, thanh điệu và một số cấu trúc câu. Đây cũng là một điều thú vị, nó cho thấy dù chung nguồn gốc, mỗi cộng đồng vẫn nỗ lực bảo tồn giọng của mình như một dấu hiệu nhận diện văn hóa. Ngôn ngữ Nùng không chỉ tồn tại trong lời ăn tiếng nói mà còn mang theo hệ thống tri thức dân gian phong phú. Những bài hát sli, phong tục cưới hỏi và các lễ cúng thần núi, thần sông đều được truyền miệng qua tiếng Nùng. Trong đó, ca hát vừa là giải trí, vừa là cách truyền đạt kinh nghiệm canh tác, lời khuyên sống và cả những câu chuyện lịch sử được kể lại qua nhiều thế hệ.
Về chữ viết thì người Nùng ở Việt Nam hiện nay chủ yếu sử dụng chữ quốc ngữ và đôi khi là chữ nôm Nùng để ghi chép, nhưng nếu nhìn lại quá khứ, câu chuyện lại phức tạp và thú vị hơn nhiều. Hệ thống chữ này dựa trên chữ Hán nhưng được điều chỉnh để phản ánh âm đọc và từ vựng tiếng Nùng. Nhiều ký tự được vay mượn từ chữ Hán có thể giữ nguyên nghĩa hoặc là thay đổi nghĩa, một số khác được tạo mới bằng cách ghép bộ thủ, vay âm hoặc là kết hợp cả hai để ghi các âm chỉ có trong tiếng Nùng. Chữ nôm Nùng không phải là hệ chữ phổ cập toàn dân mà chủ yếu được dùng bởi thầy mo, người làm công việc cúng bái, thầy đồ hoặc là những người tham gia vào công việc hành chính ở cấp độ bản làng trước đây. Trong các nghi lễ, sách cúng, bài khấn thường được chép bằng loại chữ này. Điều đó tạo ra một di sản văn tự độc đáo, vừa phản ánh mối quan hệ văn hóa lâu dài với Trung Quốc, vừa cho thấy nỗ lực bản địa hóa hệ chữ để phục vụ nhu cầu của cộng đồng. Tuy nhiên, cùng với sự thay đổi của thời đại, thì chữ nôm Nùng đang dần bị mai một. Từ thế kỷ 20, khi chữ quốc ngữ trở thành hệ chữ chính thức và giáo dục hiện đại phát triển, người Nùng ngày càng ít sử dụng hệ chữ cổ của mình. Trong đời sống hiện nay, ở nhiều vùng Cao Bằng và Lạng Sơn, tiếng Nùng vẫn là ngôn ngữ chính trong sinh hoạt gia đình, trong các buổi họp bản và trong lễ hội. Trẻ em Nùng lớn lên thường nói song ngữ, vừa thành thạo tiếng mẹ đẻ, vừa dùng tiếng Việt trong môi trường giáo dục và giao tiếp với các nhóm dân tộc khác. Tôn giáo và tín ngưỡng. Điểm nổi bật nhất trong đời sống tín ngưỡng của người Nùng là sự tôn thờ tổ tiên. Đây là trục chính trong mọi sinh hoạt tinh thần. Mỗi gia đình Nùng đều có bàn thờ đặt ở vị trí trang trọng nhất trong nhà, thường ở gian giữa và hướng ra cửa chính. Trên bàn thờ, ngoài bát hương và ảnh thờ, còn có các đồ thờ bằng gỗ, đồng hay là giấy, tùy điều kiện gia đình. Việc thờ cúng tổ tiên không đơn thuần là tưởng nhớ người đã khuất, mà còn là cách để con cháu duy trì mối liên hệ thiêng liêng với cội nguồn. Ngoài ra, mỗi gia đình còn thờ bà Mụ Mẹ Hoa, tức là thần bảo vệ trẻ nhỏ, và Mẹ Cửa, tức là thần trông coi nhà, khá giống với việc thờ thổ công thổ địa. Người Nùng còn giữ hệ thống tín ngưỡng dân gian lâu đời, gắn bó chặt với môi trường sống miền núi. Họ có quan niệm vạn vật hữu linh và tất cả đều có linh hồn. Do đó, họ tin vào sự hiện diện của các thần tự nhiên như là thần núi, thần sông, thần rừng, thần đất, vân vân. Những vị thần này vừa mang dáng dấp của các lực lượng siêu nhiên bản địa, vừa được đồng hóa với các hình tượng trong đạo giáo hay là Phật giáo. Không chỉ vậy, tôn giáo chính thức theo nghĩa hẹp như là Phật giáo hay đạo giáo không phải là tôn giáo riêng biệt của người Nùng nhưng lại đóng vai trò quan trọng trong tín ngưỡng Nùng. Chẳng hạn, Phật giáo du nhập vào cộng đồng qua các ngôi chùa ở miền núi, qua các lễ hội chùa đầu xuân. Đạo giáo lại thấm vào các nghi thức cúng bái, thuật phong thủy, chọn ngày giờ tốt. Còn Nho giáo, dù không thể gọi là một tín ngưỡng, nhưng cũng ảnh hưởng sâu đậm đến đạo lý, lễ nghi và quan niệm về gia đình cũng như dòng tộc. Sự hòa trộn ấy tạo ra một mô hình tôn giáo tín ngưỡng linh hoạt, phù hợp với đời sống thực tiễn của người Nùng. Một nét đáng chú ý khác là vai trò của thầy mo và thầy tào trong đời sống tôn giáo, tín ngưỡng. Họ là những người giữ tri thức nghi lễ, am hiểu các bài khấn, bài cúng bằng tiếng Nùng. Họ có thể đọc chữ Hán và chữ nôm Nùng, cũng như biết cách thực hiện các nghi thức phức tạp để giao tiếp với thế giới thần linh. Trong nhiều trường hợp, thầy mo cũng là thầy thuốc chữa bệnh bằng cách kết hợp y học dân gian với các phương pháp mang tính tâm linh như là trừ tà hay là gọi hồn. Văn hóa và nghệ thuật. Với đời sống tín ngưỡng phong phú cùng hoạt động nông nghiệp, người Nùng đã tạo ra nhiều nghi lễ độc đáo mang nét văn hóa riêng để bày tỏ lòng biết ơn với bề trên. Trong đó, lễ cúng rừng là một minh chứng rõ rệt. Vào dịp đầu năm hoặc là trước mùa mưa, cộng đồng sẽ chọn một khoảng rừng thiêng, nơi được coi là chỗ trú ngụ của các thần linh để làm lễ. Họ dâng lễ vật, thường là gà, xôi, rượu cùng với lời khấn thần rừng che chở cho mùa màng tốt tươi, tránh khỏi dịch bệnh và thiên tai. Khi vụ thu hoạch kết thúc, người Nùng tổ chức lễ mừng lúa mới hay là mừng cơm mới. Mỗi gia đình chọn ngày lành tháng tốt, dâng lên bàn thờ tổ tiên nắm gạo, chén rượu và đĩa thịt như lời cảm tạ trời đất và các bậc tiền nhân đã phù hộ. Sau lễ, mọi người cùng ăn bữa cơm mới, chia sẻ niềm vui gặt hái để khép lại một năm lao động và mở ra mùa mới với niềm tin an lành. Bên cạnh đó, nghệ thuật diễn xướng của người Nùng cũng đặc sắc và đa dạng. Một trong những loại hình độc đáo nhất là ca tuồng giá hai. Đây là hình thức sân khấu dân gian mang tính kể chuyện, kết hợp giữa lời ca, đối thoại, diễn xuất và nhạc đệm. Nội dung giá hai thường kể lại các sự kiện lịch sử, truyền thuyết hoặc là những câu chuyện dân gian, vừa giải trí vừa là một bài học đạo đức. Trong khi hát then lại mang đến một màu sắc khác, vừa nghệ thuật vừa tâm linh. Đây là hình thức diễn xướng tổng hợp, có nhạc cụ chính là đàn tính, lời ca thường là những bài khấn, bài chúc hoặc là kể lại hành trình của thầy then lên mường trời để cầu phúc, cầu an.
Mỗi bài hát là một chuyến đi tưởng tượng, nơi tiếng đàn và lời ca dẫn dắt người nghe qua những cõi khác nhau của vũ trụ, kết nối thế giới con người với thần linh. Then không chỉ là nghệ thuật để nghe mà còn là một trải nghiệm văn hóa, nơi cả người hát và người nghe cùng tham dự vào hành trình tâm linh. Ngoài ra, dân ca nùng với các làn điệu như là hát sli và hát lượn là mạch nguồn nuôi dưỡng đời sống tinh thần hàng ngày. Trong đó hát sli thường dùng trong giao duyên nam nữ, lời ca dí dỏm, uyển chuyển, có thể ứng tác ngay tại chỗ, đòi hỏi trí tuệ và sự nhanh nhạy của người hát. Còn hát lượm lại trữ tình và sâu lắng hơn, thường vang lên trong những dịp hội hè, lễ cưới hay những buổi gặp gỡ cộng đồng. Những làn điệu này đã nuôi dưỡng khả năng ngôn ngữ, trí tưởng tượng và tình cảm gắn bó cộng đồng của người nùng qua bao thế hệ. Trang phục truyền thống. Điểm dễ nhận thấy nhất trong trang phục của người nùng là màu tràm, gam màu chủ đạo bao phủ gần như toàn bộ quần áo, khăn và váy. Màu tràm không phải là ngẫu nhiên được chọn mà là xuất phát từ điều kiện sống và quan niệm thẩm mỹ của họ. Người nùng trồng cây tràm, lấy cây ngâm, ủ, lọc rồi lấy phần lắng bên dưới để nhuộm vải. Bên cạnh đó, màu tràm còn có đặc điểm là bền và ít phai, phù hợp với hoạt động lao động sản xuất nơi ruộng đồng, nương rẫy. Áo của phụ nữ nùng mỗi nơi lại có sự khác nhau, nhưng thường là áo 4 thân hoặc là 5 thân, dài qua hông, xẻ tà hai bên với khuy cài lệch sang nách bên phải. Bộ trang phục còn được tô điểm với khăn đội đầu cùng màu. Quần thường là quần ống đứng, nhuộm tràm đồng màu về áo, tạo nên sự thống nhất. Ngoài ra, đường khuy, cổ áo và tay áo được viền vải hoặc là thêu hoa văn, đôi khi đính bạc nhỏ làm điểm nhấn. Trong những dịp lễ hội hay là đám cưới, trang phục sẽ được tô điểm thêm bằng dây xà tích bạc, vòng cổ, vòng tay hoặc là khăn đội đầu thêu sặc sỡ, giúp cho bộ đồ trở nên sang trọng hơn. Trang phục nam giới nùng giản dị hơn, chủ yếu phục vụ lao động và sinh hoạt. Áo có thể ngắn hoặc dài, cài khuy vải, quần ống đứng và tất cả đều nhuộm tràm. Trong những dịp trọng đại, đàn ông cũng mặc áo dài 5 thân, đội khăn, đeo thắt lưng vải nhằm thể hiện sự tôn trọng nghi lễ. Mặc dù không cầu kỳ như trang phục nữ, nhưng quần áo của nam giới vẫn tuân theo quy tắc màu sắc và kiểu dáng truyền thống, đảm bảo tính thống nhất của cộng đồng. Nhưng để tạo ra một bộ trang phục đẹp thì kỹ thuật nhuộm và may thủ công rất quan trọng. Người nùng thường tự dệt vải từ sợi bông, sau đó nhuộm tràm nhiều lần để đạt được màu sâu và bền. Quá trình nhuộm và phơi vải là một công việc tỉ mỉ, đòi hỏi kinh nghiệm và sự kiên nhẫn. Việc may vá thêu thủa cũng được thể hiện tại nhà với sự tham gia của nhiều thế hệ phụ nữ, biến trang phục thành sản phẩm không chỉ của kỹ năng cá nhân mà còn của trí nhớ tập thể. Kiến trúc nhà sàn truyền thống. Người nùng chọn nhà sàn không phải vì ngẫu hứng mà từ nhu cầu thực tế. Sống ở vùng đồi núi, khí hậu ẩm ướt, mưa nhiều, mùa hè nóng, mùa đông lạnh lại thường xuyên đối diện với nguy cơ thú rừng và côn trùng, nên kiểu nhà dựng cột trên cao đã trở thành giải pháp tối ưu. Nhà sàn của họ thường được dựng bằng gỗ, tre, nứa, những vật liệu có sẵn trong rừng. Đầu tiên là gỗ sẽ được chọn kỹ, thường là gỗ lim, gỗ nghiến, gỗ lát, vừa bền vừa chịu lực tốt. Sau đó là tre, nứa được dùng làm vách, làm sàn, còn mái thì lợp lá cọ, lá gồi hoặc là gòi máng tùy theo điều kiện và vùng cư trú. Khi xây phải xoay theo hướng nam để tránh gió lùa và tận dụng ánh sáng, giúp cho mùa đông ấm áp, còn mùa hè thì mát mẻ. Hơn nữa, cấu trúc nhà sàn của người nùng rất cân đối và hài hòa. Mỗi ngôi nhà sẽ được chia thành 2 tầng, xây cầu thang ở 2 đầu để thuận tiện cho việc di chuyển. Trong đó, thang dưới của ngôi nhà làm bằng đất, nơi đây được dùng để dựng chuồng cho gà, vịt, ngan, ngỗng hoặc là trâu, bò. Còn tầng 2 sẽ là nơi sinh hoạt chính của gia đình, với sàn được làm bằng ván gỗ hoặc là nứa đan, được xếp khít nhưng vẫn có khe hở nhỏ để thông gió. Trong khi các gian bên trong cũng được phân chia có hệ thống, gồm gian giữa là nơi đặt bàn thờ tổ tiên, sinh hoạt gia đình và tiếp khách. Hai bên có chỗ ngủ của các thành viên gia đình. Khu bếp thường đặt ở một góc, với bếp lửa luôn đỏ than để sưởi ấm và nấu ăn. Điều này cũng tận dụng khói bếp bốc lên giúp hun khô gỗ, trồng mối mọt, bảo quản tốt hơn các vật dụng tre gỗ. Về mặt kỹ thuật, dựng một ngôi nhà sàn đòi hỏi nhiều công đoạn và có sự góp sức của cả bản vì chủ yếu là dựng thủ công. Từ việc chọn gỗ, đốn hạ, vận chuyển, đẽo, gọt cho đến lắp dựng đều được tiến hành bằng sức người. Khi dựng nhà, người nùng thường chọn ngày lành tháng tốt dựa theo tuổi của chồng hoặc là con của chủ nhà. Người hợp tuổi làm nhà sẽ bắt buộc đứng tên và có mặt trong hầu hết các thủ tục liên quan đến xây nhà. Đồng thời, trước khi động thổ sẽ tổ chức lễ cúng xin phép thần linh và tổ tiên phù hộ. Cột nhà được chôn chắc vào đất hoặc là đặt trên tảng đá kê để tránh mục. Mối nối giữa các bộ phận chủ yếu dùng mộng gỗ, hạn chế đính sắt,
giúp kết cấu vững chắc. Nhưng bên cạnh nhà sàn, một số người Nùng còn xây nhà chỉnh tường với nguyên liệu tự nhiên như là đất sét và thanh tre. Đặc điểm của ngôi nhà phải cao khoảng 3,5 m, thường là 1 đến 2 tầng, tường dày từ 30 cho đến 40 cm. Bên trong ngôi nhà rộng từ 3 cho đến 4 gian với vị trí trung tâm là nơi đặt bàn thờ. Việc sử dụng đất sét làm nhà giúp điều tiết nhịp độ, cản gió mùa đông bắc vào mùa đông và cản hơi nóng vào mùa hè để ngôi nhà được dễ chịu hơn. Ẩm thực độc đáo. Người Nùng chủ yếu sống bằng nghề nông nghiệp, họ trồng lúa nương, ngô, khoai, sắn và nhiều loại rau rừng. Vì vậy nguyên liệu trong ẩm thực của họ phần lớn là sản phẩm tự cung tự cấp, tươi mới, được chế biến đơn giản để giữ nguyên hương vị tự nhiên, ít dùng gia vị mạnh, chú trọng vào sự thanh đạm và ngọt ngào vốn có của nguyên liệu. Một trong số những biểu tượng ẩm thực đặc trưng của người Nùng là xôi ngũ sắc. Món ăn này không chỉ để mắt với 5 màu rực rỡ, đỏ, vàng, xanh, tím, trắng mà còn mang ý nghĩa may mắn, sung túc trong các dịp lễ hội hay là cưới hỏi. Màu sắc của xôi được tạo ra từ lá cây rừng như là lá cẩm, nghệ, gừng rừng và hoa vàng nên hoàn toàn tự nhiên, an toàn và thơm dịu. Bên cạnh đó còn có xôi đen hay là xôi trám đen cũng nổi bật không kém. Ngoài xôi ngũ sắc cũng cần phải nhắc đến bánh pẻng tải, có nghĩa là bánh mang theo. Đây là biểu tượng văn hóa của dân tộc này. Theo lời kể thì vào thời vua Lý Thái Tông, người Tày ở Cao Bằng đã làm món bánh này cho các binh sĩ ở vùng biên ải trong cuộc đấu tranh chống giặc ngoại xâm. Do được sâu thành từng cặp để dễ mang đi nên mới có tên như vậy, và cũng có nhiều biến thể khác như là bánh đoàn kết hay là bánh đeo. Cho đến ngày nay, pẻng tải đã trở thành loại bánh có mặt trên bàn thờ tổ tiên, dùng để biếu người lớn, đặc biệt là tất cả nguyên liệu phải do nhà tự trồng và thu hoạch là đáng quý nhất. Ẩm thực Nùng cũng nổi tiếng với các món ăn chế biến từ măng rừng và rau dại. Vào mùa mưa, khi măng mọc nhiều, người Nùng thường luộc, xào hoặc là muối chua để ăn quanh năm. Rau dớn, một loại rau rừng có vị giòn và thanh, thường được xào tỏi hoặc là luộc chấm mắm. Bên cạnh đó, người Nùng không ăn thịt trâu và bò nên bữa ăn phần lớn là lợn, gà, vịt do gia đình nuôi, chế biến đơn giản như là luộc, nướng, kho. Nhưng món nổi bật nhất phải kể đến là thịt khâu nhục. Ở tỉnh Lạng Sơn, người Nùng đã làm ra món ăn kỳ công và đẹp mắt với màu nâu đỏ đặc trưng, được ăn kèm với xôi hoặc là cơm trắng. Yêu cầu với miếng thịt phải mềm nhưng không bị nát, phần bì được làm phồng, có đủ vị mặn, ngọt và không bị ngấy. Do đó đây là món ăn được dùng để đãi khách quý hoặc là trong các mâm lễ quan trọng. Hơn nữa, rượu ngô và rượu men lá cũng là thức uống truyền thống trong các bữa tiệc và lễ hội của dân tộc này. Men lá được làm từ nhiều loại thảo dược rừng, vừa tạo hương vị đặc biệt, vừa có tác dụng tốt cho tiêu hóa. Rượu Nùng thường uống theo chén nhỏ, vừa nhâm nhi vừa trò chuyện, tạo nên không khí gắn kết cộng đồng. Bên cạnh đó, nói đến người Nùng cần phải nhắc đến một số tên tuổi nổi tiếng. Ngoài Nùng Tôn Phúc hay là Nùng Chí Cao dẫn đầu phong trào đấu tranh chống lại sự áp bức của nhà Tống, lập nên các tiểu quốc ở vùng biên viễn, thì còn Tông Đản, vị tướng tài dưới thời Lý Thường Kiệt, nổi tiếng với tài dụng binh mưu lược, góp phần quan trọng vào những chiến thắng giữ yên bờ cõi Đại Việt. Đến thế kỷ 20, hình ảnh anh hùng Kim Đồng, tức là Nông Văn Dền, đã trở thành biểu tượng của lòng dũng cảm và tinh thần cách mạng. Ở tuổi thiếu niên, cậu đã làm nhiệm vụ liên lạc cho Việt Minh, hy sinh khi tuổi đời còn rất trẻ, để lại tấm gương sáng cho các thế hệ sau. Đến thời hiện đại, Triệu Thị Hà, Hoa hậu các dân tộc Việt Nam năm 2011, không chỉ mang vẻ đẹp duyên dáng của người con gái Nùng mà còn góp phần vào quảng bá hình ảnh, văn hóa của dân tộc mình ra cộng đồng trong nước và ngoài nước. Trong bức tranh đa sắc của dân tộc Việt Nam, người Nùng giống như gam màu trầm ấm, không quá rực rỡ nhưng bền lâu và tạo chiều sâu cho tập thể. Họ đã đi qua những dặm dài di cư, trải qua bao biến thiên chính trị, va đập với nhiều nền văn hóa nhưng vẫn giữ được mạch nguồn riêng. Cội rễ của họ không chỉ nằm ở vùng đất biên viễn hay trong sử sách mà còn ở chính cách họ tiếp nối truyền thống bằng đời sống thường nhật. Và trên đây là nguồn gốc về người Nùng ở Việt Nam. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.